Diều gắn quá đỉnh. Ý, mùa hè tới rồi mà mấy thằng nó đâu mất tiêu hết rồi ta, không thằng nào hả gì hết tân tài. Thôi kệ đi, một mình thả cũng được vậy. Ủa chứ đâu có dài, nhiều thì thả luôn chắc đẹp lắm. Thôi cũng lẹ lẹ đi thả kệ. Diều bay cao dữ ta, bay cao mà còn êm nữa, đúng là diều bướm đẳng cấp của mình mà. Diều bay cao dữ ta, công nhận gió mát thấy diều đã thiệt. Không biết thả diều đâu mà sáng giờ kiếm hoài không gặp thôi. Wow, trời ơi, con gì bướm bướm ngoài đẹp dữ vậy tại. À, thì ra mày ngồi ở đây thả diều hả mày? Diều bay cao vậy phải chi có người thách đấu hay biết mấy. Ai kia? Ủa, ai kêu mình vậy? Kêu gì đó mày? Ngồi đó hai dèo sung sướng quá ha. Tao có con dèo nè, thách đấu không? Tao cũng đang kiếm người thách đấu nè. Xoay, chơi, tao sợ mà. Rồi, ra hái diều đó mày. Ok. Wow, diều gắn đâu ra đẹp dữ vậy? Bay cao nữa chứ. Chứ sao, ăn cắp của ai hả? Ăn cắp cái đầu mày, tao mới mua đó mày. Thôi, bây giờ diều cũng đã lên rồi, mình quất thôi. Nhưng mà chơi làm sao? Sáng giờ tao kiếm mày khát nước quá à. Thôi, hai lon nước uống chơi đi mày. Nhưng mà chơi như thế nào? Thì bây giờ, diều ai bay cao, đồng, không lạng thì người đó thắng, dễ dàng vậy thôi. Dứt, vô. Một, hai, ba. Ôi, công nhận hai dự bãi lên đồng đẹp dữ tại. Tất nhiên rồi. Sợi, ngồi anh nè con. Cô anh nè. Chà, sao con diều của mày nó lạng như vậy? Tại lúc đầu nó vậy đó. Trời ơi, sao lạng dữ ta? Diều mày lúc nào cũng phải nằm sau lưng tao thôi. Chưa chắc đâu mày.
biết nào thắng đâu. Quá còn chịu đó. Hơi lạng nha. Quá lạng, hơi lạng cái gì? Dìu gắn hả mày? Tưởng đu dài là ngon hả? Mày đừng có cười tao. Mày coi nè. Coi nhiều mày lạng cái gì? Chưa biết đâu con. Dìu lạng về chuẩn bị đi mua nước cưng. Sao mày không bao giờ hơn nó nổi tại. Dìu mày lạng về. Dìu mày lúc nào cũng sau lưng tao. Thôi mày thua đi mày ơi. Sao bình thường con chai nước hai chai á không có làm gì tới được tao đâu. Cầm đi mày, mua lẹ lẹ đi. Công nhận dìu gắn này đẹp dữ ta, không biết nó mua ở đâu nữa. Không mà hơi lạng. Thôi kệ, lạng lạng mình mới có nước uống. Má mà này đi mua nước lâu dữ ta. 20 minutes later. Má đi gì đâu lâu dữ mày. Cái quán lúc bên kia loại bộ mà muốn chết luôn nè. Nè mày, trả gì mày nè. Úi trời ơi. Công nhận này, nước hơn mùi nhang thiệt chứ mày. Nước tao mua đó, chứ lắm đồ cúng cái gì mà hơn mùi nhang. Thì tao biết mày mua rồi, không lẽ tao mua. Thôi mày đâu đi. Chơi nữa không? Chơi gì chơi. Mày chơi gì? Sáng tao có ăn rồi, nước thì cũng mới uống. Con gì mà cũng khá đẹp đấy. Giờ bắt xác luôn đây. Hả? Chơi chơi. Vô mày. Mà khoan, cầm giùm tao. Tao đi toilet cái. Uống nước của mày vô bỏ gì trống cái gì á. Đừng có láo à. Đi toilet hả mày? Đi toilet hả con? Xong mày rồi. Khỏe chưa? Khỏe rồi, nước mày bỏ gì á? Uống có một miếng mà đau bụng chết luôn à. Có bỏ ở đâu mày? Chơi. Ok. Vô. Sẵn sàng chưa? Rồi. Sớm hay muộn gì con diều mày cũng thuộc về tao à. Chưa chơi sao biết mày. Chuẩn bị đứt dây tới giờ nè. Mỏ mày xui á. Vô. Vô. Một. Hai. Ba. Sao nãy gì mày lạng mà giờ nó êm dữ hả? Sao? Tao bỏ bùa cho nó mà. Êm mà còn bay cao nữa chứ. Con gì mày chuẩn bị đứt dây tới giờ nè. Hả? Mày nó nói hoài ta.
đó. Ê, ê. Hai con diều bay đẹp quá. Đúng rồi. Ủa, công nhận hai diều bay đồng đẹp thiệt chứ. Diều mày á, bay êm thiệt á, nhưng mà lúc nào cũng thấp hơn diều của tao. Về mà đứt dây tới giờ nè. Nope. Xui dưới tay. Cái miệng mà xui mà. Ôi, mày tao nó đúng chưa? Rồi, nó bay lúc quá rồi. Cho mày hả mày? Mày xui quá. Thôi, đủ hiểu kết quả chứ gì. Tại vì tao đứt dây thôi. Ai biểu đứt dây mày, đứt dây là thua rồi. Ôi ơi, con diều gắn bay đẹp quá. Thôi, buồn gì mày ơi. Con diều của mày á, không phải là tự đứt dây đâu, mà là hồi nãy á, tao lỡ cắn á. Hả? Chơi kỹ mày. Nhưng mà tao đọt cho mày diều cắn nè. Thiệt không? Thiệt chứ. Diều mày đẹp ha. Đẹp. Mày chơi diều đi, chút hồi về tao lấy đai cầm tao bay. Bro. Thôi, anh em mình chào các bạn, đi ngoài lụm diều đi, rồi anh em mình thả nè. Ok. Nếu các bạn thấy đồ này hay, hãy để cho anh một like và đăng ký kênh nha. Nếu các bạn nào có ý tưởng nào hay, hãy comment đi. Anh em mình thấy hay, hài, ý nghĩa, anh em mình sẽ làm theo nha các bạn. Xin chào các bạn. Chào bạn. Đi, lụm nè. Đi. Tụi bay xa dữ vậy.